Nếu có ai đó nói với bạn rằng giữa vùng rừng núi Boko của Campuchia lại có một tổng đài lừa đảo hoàn toàn Việt hóa do người Việt điều hành và lừa người Việt Nam, chắc chắn là hơi khó tin, nhưng đó là sự thật 100%. Vào cuối tháng 10 năm 2025, Bộ Công an Việt Nam đã phối hợp với Campuchia bất ngờ đột kích, bắt gọn 59 đối tượng, thu giữ cả tang vật từ điện thoại, máy tính, dữ liệu điện tử cho đến hàng trăm tài khoản ngân hàng. Đây là nhóm lừa 300 tỷ đồng của người Việt Nam từ bên kia biên giới. Thực ra, chuyện bọn tội phạm công nghệ cao người Việt Nam chạy sang Campuchia đã có từ lâu. Từ quãng năm 2020 trở đi, hàng loạt đường dây đã chuyển hoạt động ra các khu giáp biên như là Bà Vẹt, Spray Rieng, Sihanoukville hay là Cốt Công và bây giờ là Bo Co. Lý do nghe qua tưởng như đơn giản nhưng lại là một chuỗi tính toán tỉ mỉ. Thứ nhất, đương nhiên rồi, nó nằm ở lợi thế địa lý. Campuchia thì nằm sát Việt Nam, đi đường bộ rất dễ. Từ Tây Ninh sang Bà Vẹt chỉ vài chục cây, từ An Giang qua Tà Keo cũng chỉ tầm 1 giờ. Rất nhiều người vượt biên bằng xe khách hoặc đường mòn và không cần giấy tờ phức tạp. Thứ hai là ở Campuchia, kiểm soát mạng và lao động rất lỏng lẻo. Các khu du lịch, khu nghỉ dưỡng hoặc thậm chí khu đầu tư đều có thể được thuê để làm việc riêng. Lợi dụng kẽ hở đó, nhiều nhóm lừa đảo đã dựng trại, lập tổng đài, mua SIM, rồi từ đó giả danh công an, shipper, ngân hàng, thậm chí giả cả người yêu online để mà moi tiền. Và thứ ba, Campuchia là thiên đường của những nơi hẻo lánh khó kiểm tra. Ví dụ như cái khu trong video này, khu Bo Co, nơi vừa bị đột kích, nằm cách thủ đô Phnom Penh hơn 150 km. Trên một vùng đồi cao, sương mù quanh năm, đường đi ngoằn ngoèo. Nếu không có điều tra viên theo dấu đường tiền, theo dấu dòng tiền, thì chẳng ai ngờ trong một khu công viên sinh thái lại tồn tại cả một trung tâm lừa đảo. Nhưng vì sao lại là Bo Co? Nếu bạn từng đi Campuchia chắc là biết đến núi Bo Co. Nơi này thì có resort, có những con đường uốn quanh sườn núi rất đẹp. Trên đỉnh đó là một cung điện Bo Co, nơi người Pháp đã từng xây để nghỉ dưỡng từ đầu thế kỷ 20. Cảnh tượng miêu tả nghe khá giống với Tam Đảo hoặc là Đà Lạt của Việt Nam. Và cảnh đẹp đến mức nhiều phim Hollywood từng quay ở đây. Nhưng chính địa hình hiểm trở đó lại khiến nó trở thành nơi lý tưởng cho bọn tội phạm, vì không phải ai cũng dễ dàng đi đến chỗ này. Bo Co thì nằm ở tỉnh Campos, tỉnh này thì giáp biển và cách Việt Nam khoảng hơn 100 km. Tỉnh này nhìn ra vịnh Thái Lan. Đây là một tỉnh ở phía nam của Campuchia. Ngày xưa ở trong lịch sử Việt Nam thời nhà Nguyễn thì khu vực này được Việt hóa với cái tên là Cần Bột. Muốn vào được khu vực này thì chỉ có hai đường, hoặc là leo qua tuyến Bo Co Heroes hoặc là đi ngược từ Campos City. Đêm xuống nơi đây gần như là vắng bóng người, chỉ có tiếng côn trùng, tiếng dế kêu cùng với làn sương mù. Với tội phạm đây là thiên đường ẩn nấp, không ai nghi ngờ và ít người kiểm tra. Internet thì vẫn phủ khắp khu nghỉ dưỡng, còn an ninh thì chủ yếu là bảo vệ tư nhân, dễ mua chuộc và dễ lách luật. Một căn nhà trên đồi ở Bo Co có thể trở thành văn phòng của bọn lừa đảo. Bên trong, hàng chục người ngồi xọc những dãy bàn, mỗi người một cái điện thoại, mỗi người một cái máy vi tính và mỗi người rất nhiều nạn nhân. Chúng gọi điện, giả danh, gài bẫy. Mỗi cú chuyển khoản thành công thì nhóm sẽ được trích hoa hồng và chỉ trong vài tháng, con số đã lên đến hàng trăm tỷ đồng. Theo thông tin chính thức thì chuyên án do Công an tỉnh Lai Châu chủ trì, mà Lai Châu thì lại là một tỉnh miền núi ở phía Bắc Việt Nam. Lực lượng đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia lập kế hoạch trong nhiều tháng, thu thập từng dữ liệu IP, từng luồng chuyển khoản và đến sáng ngày 28 tháng 10 thì ổ lừa đảo tại Bo Co đã bị tóm gọn. Trong chiến dịch, lực lượng hai nước đã bắt tổng cộng 59 đối tượng, gồm có 44 đối tượng nam và 15 đối tượng nữ. Điều đặc biệt, tất cả đều là người Việt Nam và đều lừa chính người Việt Nam. Đặc biệt, có một cái tên khiến đoàn phá án phải bất ngờ, đó là Sùng Thị Mải, còn được gọi là Vi, 26 tuổi, quê ở Lào Cai, chính là kẻ cầm đầu. 26 tuổi, sinh ra ở vùng núi Lào Cai, học hết phổ thông rồi lang bạt làm thuê. Theo lời khai thì cô này được rủ sang Campuchia làm nhân viên chăm sóc khách hàng, lương vài chục triệu một tháng. Nhưng rồi bị cuốn vào đường dây, học nghề lừa đảo, sau đó thì leo lên điều hành. Một người từng bị lừa, nay trở thành kẻ lừa người khác. Câu chuyện này đau lòng ở chỗ, nhiều đối tượng không coi mình là tội phạm mà chỉ là người kiếm tiền ở trên mạng. Chúng nghĩ là chỉ gọi điện dọa người ta, chứ chẳng giết ai và chẳng đánh ai. Nhưng thực tế phía sau mỗi cú điện thoại là cả một gia đình mất trắng, là những người già khóc nấc, là những người trẻ sụp đổ. Một cô gái mới ngoài đôi mươi và điều hành hàng chục người chia nhiệm vụ rành rọt. Nào là nhóm kỹ thuật thì lo hệ thống gọi điện, mạng và IP giả. Nhóm nữa là nhóm tổng đài viên, thì nhóm này sẽ giả danh shipper, công an, quân đội hoặc là người yêu.
Nhóm tài chính thì chuyên về mở tài khoản, nhận tiền, rút và rửa tiền qua nhiều ví điện tử. Và nhóm tuyển dụng, bộ phận HR của công ty chuyên dụ người Việt sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao. Cả đường dây hoạt động trơn tru đã lừa được hơn 8.000 nạn nhân trên khắp Việt Nam và tổng thiệt hại là hơn 300 tỷ đồng. Nếu mà chia trung bình như vậy thì mỗi nạn nhân mất khoảng từ 37 cho đến khoảng 40 triệu gì đó. Nhưng có những vụ số tiền lên đến cả trăm triệu, thậm chí là vài tỷ, bù trừ lẫn nhau. Đến đây thì hãy nói đến thủ đoạn của bọn chúng, bởi vì đó cũng chính là câu chuyện cảnh giác với chúng ta. Bạn hãy hình dung như thế này. Bạn đang nhận được một cuộc gọi từ công an Hà Nội, giọng nói nghiêm nghị, tên hiển thị đúng, thậm chí cả số điện thoại cũng chuẩn. Và người kia nói, anh đang liên quan đến vụ án rửa tiền, chúng tôi cần xác minh tài khoản. Rồi họ gửi một giấy triệu tập điện tử y như thật. Chỉ cần bạn chuyển khoản tạm giữ hoặc khai báo mã OTP là xong, tiền biến mất. Thế nên đừng để bị lừa theo hình thức ấy. Và đó chính là cách nhóm ở Bauco, Campuchia hoạt động. Ngoài giả danh công an, chúng còn giả danh shipper giao hàng, giả danh nhân viên ngân hàng, giả danh chuyên viên tài chính. Một dạng khác tinh vi hơn đó là lừa đảo tình cảm, kết bạn qua mạng, tán tỉnh, gửi ảnh rồi là gặp biến cố cần tiền gấp. Cái này thì cần đầu tư thời gian khá nhiều. Rất nhiều phụ nữ trung niên hoặc là những người độc thân đã bị mắc bẫy chuyển tiền bởi vì thương cảm, bởi vì thấy yêu, thấy thích, thấy quý cái anh kia quá. Người thì mất 5 triệu nhưng cũng có người mất đến 500 triệu, thậm chí là 5 tỷ. Và đau đớn nhất, có những người thậm chí là vay nặng lãi để gửi cho người yêu ở bên kia màn hình. Đến đây nhiều người sẽ thắc mắc, nhóm này ở tận bên kia biên giới, tận Campuchia mà sao công an Việt Nam vẫn phá được? Câu trả lời nằm ở dấu vết điện tử. Tất cả những gì bạn làm trên mạng đều có thể được truy vết. Mỗi một cú điện thoại, mỗi một lần chuyển khoản, mỗi một dòng tin nhắn đều sẽ để lại những dấu vết mà chúng ta gọi là dấu vết kỹ thuật số. Bằng hệ thống giám sát an ninh mạng và hợp tác quốc tế, cơ quan Việt Nam đã lần được địa chỉ IP, truy dòng tiền và xác định chính xác vị trí hoạt động. Khi xác minh xong thì công an Việt Nam gửi công văn đề nghị phía Campuchia phối hợp. Và chỉ sau ít ngày thì chiến dịch đã được kích hoạt. Lực lượng hai bên đã phối hợp chặt chẽ, ập vào đồi Poco lúc rạng sáng. Tại hiện trường, cảnh sát thu giữ hàng trăm điện thoại, SIM, máy tính, USB chứa dữ liệu nạn nhân và cả sổ tay ghi tiền chuyển khoản. Những đối tượng chủ chốt bị khống chế ngay lập tức và không kịp tẩu thoát. Vụ này được ví như một mẻ lưới vàng, nhanh, sạch và triệt để. Sau khi bắt giữ, lực lượng Campuchia tiến hành phân loại, lập biên bản, bàn giao 59 đối tượng cho phía Việt Nam. Cơ quan điều tra đang mở rộng chuyên án vì nhiều khả năng còn có các nhánh phụ ở Phnom Penh, Bà Vẹt và cả trong nước. Câu hỏi đau lòng nhất không phải là chúng lừa ra sao, mà vì sao lên tới 8.000 người bị lừa. Câu trả lời thì thực sự rất là chua chát. Đầu tiên bởi vì người dân thiếu kỹ năng ở trên mạng. Rất nhiều người không biết cách nhận diện số giả, link giả, app giả hoặc là AI. Chỉ cần một logo công an, một phong bì ghi là giấy triệu tập, thế là tin ngay. Và cái tâm lý nó cũng rất là quan trọng. Đó là tâm lý gồm có kết hợp giữa sợ hãi và lòng tham. Khi mà nghe đến là đang liên quan đến tội phạm rửa tiền thì ai cũng sợ. Và khi nói chúc mừng bạn trúng thưởng thì ai cũng bừng. Chúng kết hợp cả hai yếu tố này lại. Tội phạm khai thác hai yếu tố đó và con mồi rất dễ bị mắc bẫy. Cũng phải nói rằng người Việt Nam vốn cả tin, lại quen kiểu gọi điện cho nhanh, nên ít ai nghĩ mình đang nói chuyện với một kẻ ngồi ở tận bên kia biên giới. Thực ra thì vụ Bauco chỉ là một trong hàng chục chiến dịch phối hợp giữa Việt Nam và Campuchia trong thời gian gần đây. Trước đó hai nước đã cùng triệt phá nhiều ổ nhóm tại Sihanoukville, Bà Vẹt, Koc Công, giải cứu hàng trăm người Việt Nam ở những nơi này. Và nhờ đó chuyên án Bauco mới thành công nhanh đến vậy, nhờ kinh nghiệm, nhờ sự phối hợp từ trước, không có thương vong và không có lọt người. Nhìn lại có thể thấy, tội phạm công nghệ cao ngày nay, chúng không cần súng, không cần vũ khí, chỉ cần smartphone. Chúng không cần đột nhập vào nhà của bạn mà vẫn lấy hết tiền ở trong tài khoản. Và vụ Bauco là hồi chuông cảnh tỉnh cực lớn. Người Việt Nam cần học cách nghi ngờ có chọn lọc. Không tin vào những cuộc gọi tự xưng thế nọ, tự xưng thế kia. Không bấm vào những đường link lạ, không cung cấp mã OTP và không chuyển tiền khi chưa xác thực. Quan trọng nữa đó là hãy chia sẻ với người thân, đặc biệt là người lớn tuổi và phụ nữ trung niên, nhóm dễ trở thành những nạn nhân nhất. Cuộc chiến này thì còn dài, nhưng mà vụ ở Bauco là một trong những bước ngoặt lớn. Một đòn đánh sẽ khiến bọn lừa đảo phải run sợ. Khi tin tức lan về Việt Nam thì nhiều người đã thở phào. Đó là gì? Đó là công lý vẫn đang được thực thi. Bởi suốt thời gian qua, lừa đảo mạng đã khiến hàng ngàn người Việt Nam mất tiền, mất niềm tin, thậm chí mất cả mạng sống vì stress. Nhưng lần này thông điệp được gửi đi rõ ràng. Không có nơi nào là an toàn cho tội phạm, dù là bên kia biên giới. Dù có ngồi ở Campuchia thì công an Việt Nam vẫn có thể bắt được. Và đó cũng là lời nhắc nhở cho mỗi chúng ta. Đừng để bản thân bị kéo vào những cú điện thoại giả danh. Và đừng để tiền, mồ hôi, xương máu, nước mắt trôi ra nước ngoài chỉ vì tin vào vài lời ngon ngọt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị,
bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.